Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNTT Shop. Hôm nay, mình sẽ giới thiệu đến cho các bạn nội dung về VPN Remote Access với L2TP over IPsec trên Firewall FortiGate nhé. Layer 2 Tunneling Protocol over IPsec là một giao thức VPN kết hợp giữa hai giao thức khác nhau, đó là L2TP và IPsec, để tạo ra một đường hầm truyền dữ liệu an toàn và đáng tin cậy. Với L2TP thì nó hoạt động ở Layer 2, có chức năng tạo ra một đường hầm để đóng gói và truyền tải dữ liệu. Tuy nhiên thì bản thân L2TP lại không có cơ chế mã hóa hay xác thực nào. Do vậy thì nó được kết hợp với IPsec để bảo mật dữ liệu trong đường hầm. Tiếp theo, hãy cùng mình tìm hiểu cách cấu hình tính năng này trên Firewall FortiGate nhé. Ở đây mình sẽ dựng một mô hình cơ bản gồm có một Firewall FortiGate kết nối ra Internet và một PC trong LAN có IP là 192.168.10.2. Mình sẽ sử dụng laptop ở ngoài Internet để VPN vào và kết nối được với thiết bị trong LAN nhé. IP1 thì mình sẽ sử dụng IP mô phỏng, ở đây là 10.10.13.118. Trong thực tế thì các bạn cần sử dụng IP public từ nhà mạng nhé. Mình đang cấu hình trên phiên bản firmware 7.4.1. Nếu các bạn đang sử dụng các phiên bản thấp hơn thì các giao diện có thể hơi khác một chút. Tuy nhiên thì các bước cài đặt cũng hoàn toàn giống nhau thôi. Đầu tiên thì chúng ta phải định nghĩa một group user để truy cập VPN. Trên các giao diện dashboard, các bạn vào menu User and Authentication, chọn User Group và chọn Create New để tạo group mới. Tại đây các bạn nhập một vài thông tin cơ bản như là name để đặt tên cho group. Mình sẽ đặt tên là L2TP User để dễ phân biệt nhé. Type thì nếu các bạn chỉ đơn giản là tạo user local trên firewall thì chọn là type là firewall nhé. Còn nếu có radius server hoặc LDAP server xác thực riêng thì chúng ta sẽ chọn mục tương ứng. Tuy nhiên cái này thì các bạn sẽ cần phải cấu hình trước. Phần member này các bạn có thể create user luôn hoặc có thể bỏ qua để create ở các bước sau cũng được. Và nhấn OK để tạo. Sau đó chuyển sang menu User Definition. Chúng ta cũng sẽ create new để tạo user. Vì group type mình chọn là local nên type user mình cũng chọn là local nhé. Ấn Next. Login Credential sẽ tạo username và password cho tài khoản. Contact Info thì thông thường các bạn nên tắt phần xác thực hai bước này đi. Vì nếu enable lên thì các bạn sẽ cần phải có license FortiCloud hoặc mua Forti token dạng cứng mới được nhé. Extra Info các bạn enable status lên, sau đó gắn vào group user vừa tạo nhé. Và nhấn Submit để kết thúc khởi tạo. Bước tiếp theo, các bạn vào menu VPN, chọn IPsec Wizard để thiết lập đường hầm VPN. Ở step 1 này, các bạn cần điền các thông tin như sau. Name để đặt tên cho kênh truyền VPN. Ở đây mình sẽ đặt tên là L2TP VPN để phân biệt với các kênh truyền khác. Template Type chọn là Remote Access. Remote Device Type chọn là Native. Các bạn lưu ý với tùy chọn Client Base thì chúng ta sẽ cần tải thêm phần mềm Forti Client để kết nối. Còn với tùy chọn là Native thì các bạn có thể kết nối VPN được ngay trên PC hoặc là thiết bị di động mà không cần tải phần mềm. Phía bên dưới thì các bạn sẽ chọn với hệ điều hành tương ứng của thiết bị Client nhé. Mình dùng laptop Windows để test nên sẽ chọn là Windows Native. Sang step 2 thì Incoming Interface, ở đây các bạn chọn cổng WAN để sử dụng VPN. Lưu ý là thông thường các bạn sẽ thiết lập VPN bằng IP WAN tĩnh. Nếu mà trong trường hợp IP WAN là IP động thì các bạn sẽ cần phải có DDNS để mác tên miền với IP động nhé. Authentication Method chọn là Preset Key. Nếu doanh nghiệp của các bạn có CA riêng thì có thể chọn là Signature để import các cái chứng chỉ số, chữ ký số cho firewall và peer nhé. Thông thường với yêu cầu cơ bản thì chúng ta chỉ cần là Preset Key là được rồi. Bên dưới sẽ nhập key để xác thực. Key này thì sẽ được sử dụng để nhập trên máy client. User group chính là group mà các bạn vừa tạo ở bước trên. Step 3 là thiết lập các thông số liên quan đến policy và routing. Local Interface chọn cổng LAN mà các bạn muốn cho phép VPN vào. Có thể chọn một hoặc nhiều cổng LAN cũng được. Local Address
chọn các giải mạng LAN tương ứng. Client Address Range thì chúng ta sẽ phải tạo các giải IP để cấp phát cho client khi VPN vào. Subnet Mask tương ứng. Nếu là giải IP thì các bạn để là số 32 như thế này. Còn nếu là một giải mạng thì các bạn để số tương ứng nhé. Sau khi cấu hình xong các bước này, các bạn next sang đến cuối để hiển thị giao diện này, tức là đã thành công. Sau khi cấu hình bằng Wizard, các bạn có thể thấy trong menu Firewall Policy đã tự động xuất hiện hai rule cho phép client truy cập vào các thiết bị trong mạng LAN. Lưu ý rằng nếu các bạn kiểm tra policy mà không có hai cái rule này thì client khi VPN vào sẽ không thể truy cập đến mạng LAN của các bạn được đâu nhé. Ok, sau khi đã cấu hình firewall rồi, bây giờ các bạn cần cài đặt trên laptop nữa thôi. Trên Windows các bạn gõ từ khóa cho mình là VPN Setting, sau đó nhấn Add để tạo một đường hầm kết nối VPN. Ở đây các bạn cần điền Connection Name, Server Name hoặc là Address thì các bạn có thể nhập là IP1 của firewall hoặc là Dynamic DNS đều được nhé. VPN Type sẽ chọn là L2TP IPsec với Preset Key và nhập key như chúng ta đã tạo bên dưới. Type of Sign-in Info chọn là Username và Password. Và bên dưới các bạn cũng sẽ nhập thông tin user như đã cấu hình trong group vừa tạo nhé. Cuối cùng là ấn Save để lưu kết nối. Với cấu hình này thì toàn bộ lưu lượng đi ra Internet của các bạn sẽ đi qua firewall mà các bạn đang VPN. Do đó, để máy tính client có thể tiếp tục truy cập Internet thì các bạn sẽ cần phải tạo rule trên firewall để cho phép user VPN có thể truy cập Internet. Các bạn vào menu Policy and Object, chọn Firewall Policy và chọn Create New. Name đặt tên cho rule. Incoming Interface các bạn chọn cổng là L2T.root nhé. Và Outgoing Interface chọn cổng 1. Source là giải mạng các bạn cấp cho client VPN. Sau khi các bạn cấu hình xong Wizard thì firewall sẽ tự động đặt tên cho giải mạng này. Để tìm đúng tên giải mạng này thì các bạn có thể xem lại rule mà firewall đã tạo tự động ở trên với source tương ứng nhé. Destination chọn On và Service cũng chọn On để cho phép tất cả các dịch vụ truy cập qua Internet. NAT thì các bạn có thể enable lên nhé. Bây giờ mình sẽ kết nối VPN và ping thử đến PC trong LAN nhé. VPN hiển thị trạng thái Connected là OK. Và mình đã ping đến PC trong LAN và cũng như là ping Internet thì kết nối đều thành công. Như vậy là mô hình VPN L2TP over IPsec đã chạy thành công. Ok, với hướng dẫn này thì hy vọng các bạn có thể dễ dàng triển khai, quản lý và bảo trì hệ thống VPN của mình trên thiết bị FortiGate. Và nếu có bất cứ thắc mắc nào thì hãy để lại comment bên dưới và bình luận để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như subscribe channel của Synthity Shop để theo dõi nhiều video cấu hình và giới thiệu sản phẩm hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.